Bạch Nặc về đến nhà lúc 10 giờ sáng. Vừa xuống xe, hai nhóc tí đã vỗ cánh. Từ trên lan can ban công tầng 2 bay xuống. Bạch Vân, Hắc Thổ. Ta về rồi đây, dạo này có ngoan ngoãn ăn thịt không? Hình như lớn hơn một chút rồi. Không thấy Hoa Hoa và Phú Quý đâu. Bạch Nặc chẳng hề thấy lạ. Từ khi sư trưởng và trung đoàn trưởng phát hiện ra, chỉ cần đưa Hoa Hoa và Phú Quý đến bãi tập, thì đám sói con ở các trung đoàn của sư đoàn 39, đứa nào đứa nấy đều hưng phấn lạ thường. Lúc tập luyện bình thường lại càng dốc hết sức ra tập. Bây giờ đám sói con trẻ tuổi trong các trung đoàn, mỗi khi huấn luyện, chẳng cần lớp trưởng hay giáo đạo viên phải trông chừng nữa. Đứa nào đứa nấy đều tự giác khiến người ta đau lòng. Bạch Nặc và Phương Mãnh cũng không quản. Hoa Hoa và Phú Quý muốn đi thì cứ đi, coi như đi làm thôi. Dù sao sư đoàn 319 cũng không để hai đứa làm không công. Tháng nào cũng phát phụ cấp. Tận 20 tệ đấy. Còn thêm 5 cân phiếu thịt nữa. Quan trọng là hai đứa đại ca này rất vui vẻ. Bạch Nặc chuyển hết đồ đạc mang về vào trong nhà. Thấy thời gian cũng hòm hòm rồi, cô còn vào bếp tự nấu bữa trưa cho mình. Phương Mãnh và Trúc Khải Hoàn cùng bước vào cửa nhà, thì thấy khói trắng bốc lên từ phía nhà bếp. Ánh mắt lập tức sáng rực lên. Con cái ơi, ba về rồi đây. Nữ, sao con không đợi ba về rồi mới nấu cơm? Trúc Khải Hoàn khựng bước lại, liếc nhìn cái thằng nhóc thối tha kia đầy chê bai. Thật là biết thể hiện quá nhỉ, con giỏi giang hơn cả người làm cha như ta nữa cơ đấy. Con là không muốn nữ bị mệt thôi. Cô ấy vì vụ án đó mà bận rộn ở bên ngoài suốt nửa tháng trời. Vừa về nhà sao có thể bắt cô ấy nấu cơm được chứ? Con nói đúng. Con vào bếp trước đi, để ba đi treo áo khoác lên đã. Con có cái của con nữa nè ba. Bạch Nặc nhìn hai người với vẻ mặt đầy hoang mang. Anh đổi cách xưng hô từ bao giờ thế? Ông ấy đưa tiền cho anh rồi à? Tối qua anh về rồi. Cũng may là ba không bận. Hai tụi anh buổi tối ở nhà có uống chút đỉnh. Ba uống hơi quá chén một tẹo, cứ thế kéo anh lại, bắt anh phải gọi là ba. Anh bảo không được. Tiền đổi cách xưng hô anh còn chưa đưa cho vợ anh. Chưa kiếm được tiền thì không được gọi. Kết quả là ba quay người đi vào phòng ngay, lấy ra 1.100 tệ. Dù sao sớm muộn gì cũng phải đổi thôi. Tiền đổi cách xưng hô đã trao tận tay, thì sao anh có thể từ chối được chứ? Thế là anh đổi miệng ngay tại chỗ luôn. Tiền anh để trong ngăn kéo bàn trang điểm của em rồi. Lát nữa em nhớ cất đi nhé. Tiền đổi miệng đưa cho anh, sao anh không tự giữ lấy? Anh đâu có dám. Sắp đến Tết rồi. Nếu đến lúc đó tụi mình về nhà họ Phường chúc Tết mà em nỡ miệng nói với bà nội, thì bà chẳng đánh anh tôi bời sao? Em đâu phải không biết. Từ nhỏ đến lớn, chỉ cần hai đứa mình cùng đứng trước mặt bà, thì em chính là cháu ruột nhà họ Phương. Bà chỉ hận không thể ôm em vào lòng, một bước cũng chẳng nỡ để em tự đi. Còn anh chỉ là một đứa con dâu nuôi từ bé không đáng tiền. À không, là con rể nuôi từ bé. Có bao giờ chiếm được chút gái nào đâu. Cái đó thì chịu thôi. Ai bảo từ nhỏ em đã xinh xắn đáng yêu chứ. Anh và anh cả Phương đều không so được đâu. Phải, nữ nhà mình là xinh đẹp và đáng yêu nhất, tốt nhất trên đời luôn. Em đã chuẩn bị những gì rồi? Để anh làm cho, em cứ ở bên cạnh nghỉ ngơi đi. Đúng rồi, ba nói định Tết này sẽ làm lễ đính hôn cho hai đứa mình. Đính hôn sao? Dù sao thân phận đính hôn vẫn chắc chắn hơn là đang tìm hiểu. Anh có đến đây mỗi ngày cũng chẳng ai nói ra nói vào được. Ngoài ra, phía bà ngoại Nguy em cũng không cần lo lắng. Ông nội Trúc thỉnh thoảng có thể liên lạc được một lần. Ba đã nhờ ông nội xin ý kiến của bà ngoại Ngụy trước rồi. Ba và ông ngoại đều không có ý kiến gì. Hi, Phương Mãnh vốn dĩ còn muốn giữ vẻ trầm ổn của mình, kết quả là càng nói càng hưng phấn. Cuối cùng thật sự không kìm được nữa, nở nụ cười ngoác miệng đến tận mang tai. Nếu ngoại đã đồng ý rồi, vậy thì đợi đến Tết mọi người đều rảnh rỗi, chọn lấy một ngày để người lớn hai nhà gặp mặt rồi chốt luôn. Nhưng nếu là kết hôn thì nhất định phải đợi ngoại và ông ngoại về mới được nhé. Ba ơi, đám cưới của chắc chắn là phải đợi bà ngoại và ông ngoại Bạch về mới tổ chức. Nếu không bà ngoại con cũng chẳng đời nào đồng ý. Nhưng mà mình có thể thương lượng một chút không? Đợi đến khi em tròn 18 tuổi, hai đứa mình đi đăng ký kết hôn trước nhé. Bắt anh đợi thêm một ngày nữa cũng là sự dày vò. Nói đến cuối cùng, Phương Mãnh còn trực tiếp ôm chầm lấy cô gái nhỏ, trong miệng phát ra tiếng Trúc Khải Hoàn vừa đi đến cửa bếp đã nhìn thấy cảnh tượng này, lập tức cảm thấy e răng vô cùng. Buổi tối, Phương Mãnh và Bạch Nặc cùng nhau dùng bữa. Phương Mãnh rất tự giác dọn dẹp bát đĩa, tiện tay dắt theo Đại Hoa và Phú Quý. Ba ơi, ăn quýt đi, quýt này ngọt lịm luôn. Trước khi con về, đã đặc biệt đi mua mấy sọt trái cây. Ba xem thử có cần gửi cho chính ủy và tham mưu trưởng một ít không? Ăn hết thì con lại đi mua là được. Không cần phải tiếp đâu. Con gái à, chúng ta không thiếu tiền. Dù cho phụ cấp của ba không đủ tiêu, thì ba vẫn có thể đưa con về nhà ăn bám ông nội con. Lão già đó mỗi tháng có phụ cấp và phúc lợi nhiều lắm. Ba con mình xài không bao giờ hết đâu. Con đừng vì muốn tích trữ thêm đồ ăn cho gia đình mà đi đến những nơi nguy hiểm nhé. Thiếu gì cần gì, cứ để ba đi lo liệu. Ba yên tâm đi, con cũng chỉ mới rời khỏi thành phố Kinh Đô hơn 2 năm, chưa tới 3 năm mà. Sao con lại không dành đường xá? Sẽ không có chuyện gì đâu. Hơn nữa những thứ này đều là con mua ở mấy đội sản xuất gần đây thôi. Dạo này sắp Tết rồi, ngay cả trong thành phố người ta cũng bắt đầu mắt nhắm mắt mở cho qua rồi. Mấy thị trấn nhỏ và đội sản xuất xung quanh lại càng thoải mái hơn. Thỉnh thoảng còn có chợ phiên nữa. Nửa tháng nay con thường xuyên dẫn đội xuống nông thôn thăm hỏi, rà soát các đối tượng tình nghi, có đôi khi cũng cần phải ngụy trang. Người thành phố về quê mua sắm đồ Tết,
Là một thân phận ngụy trang rất tốt đấy chứ. Sẵn dịp này con mua được khối đồ luôn. Khá nhiều đội sản xuất đã bắt đầu mổ lợn Tết rồi. Bò và dê cũng có nữa. Con đưa đủ tiền vào phiếu, nên họ bán cho con không ít đâu. Số trái cây này đều là ở khu phía Tây. Mấy đội sản xuất có vườn cây ăn của ở ngoại thành trồng đấy. Đại đội có giữ lại một ít để chuẩn bị bán ra ngoài dịp Tết này. Đúng là gặp may thật. Con thấy hàng đẹp quá nên mua luôn mấy sọt mang về. Ái cha, quýt này ngon thật, vị ngọt thanh, mọng nước, tép quýt lại đầy đặn. Con gái lớn của ba thật là giỏi quá đi. Trái cây con mua ăn ngon gấp trăm lần người khác mua. Thích ăn thì ba ăn thêm của nữa đi, nhưng cũng đừng ăn nhiều quá, quýt sẽ gây nóng trong người lắm. Ăn hết con lại đi mua tiếp. Con với mấy đội sản xuất có vườn trái cây đó quan hệ cũng khá ổn, lúc nào muốn mua cũng được hết ạ. Hi hi, chúc Khải Hoàn tôi cuối cùng cũng có con gái lo cho rồi, hạnh phúc quá đi mất. Chúc Khải Hoàn từ sớm khi biết con gái sẽ đến đây ở cùng mình. Đã cho lắp đèn ngoài sân, mọi thứ đều được sắp xếp thỏa đáng. Bây giờ thời tiết ở kinh đô đã lạnh hơn nhiều. Phương Mạnh trực tiếp từ trong buồng nhỏ bưng ra một cái bếp than nhỏ đặt ở bên cạnh rồi nhóm lửa lên. Gia đình 3 người cứ thế ngồi thư thả ngoài sân, uống trà sữa nóng, ăn trái cây và bánh ngọt. Vừa cùng nhau tán gẫu, lát nữa chia trái cây ra làm 2 phần. Muộn một chút ba sẽ dẫn thằng Mạnh sang nhà hàng xóm một chuyến, gửi cho chính ủy và tham mưu trưởng một ít, để họ cũng được nếm thử đồ tươi ngon mấy thứ con gái ba mua về. Ăn ngon hơn hẳn số trái cây hậu cần phát lần trước. Dạ, ba cứ quyết định là được ạ. Chúc Khải Hoàn còn đề nghị lát nữa dắt theo Phương Mãnh đi cùng. Đây là ông đã hạ quyết tâm muốn trải đường cho con rể rồi. Thế lực nhà họ Phương tuy cũng tương đương với nhà họ Trúc, nhưng hai anh em Phương Mãnh và Phương Chu từ nhỏ đến lớn, có việc gì cần giúp đỡ hay chịu uất ức gì, thà là đến nhà họ Bạch tìm đại cữu nhà họ Bạch mà khóc, chứ tuyệt đối sẽ không tìm đến cha ruột kể từ khi mẹ qua đời. Và cha lấy vợ kế, hai anh em họ cũng rất ít khi về nhà họ Phương, chỉ còn nhớ mong đến ông nội và bà nội họ Phương thôi. Vì dù là Phương Mãnh hay Phương Chu đều chưa từng dựa dẫm vào thế lực nhà họ Phương mấy năm đầu mới nhập ngũ. Thậm chí không ai biết hai anh em họ là cháu nội của tư lệnh Phương ở Bộ Tổng Tư lệnh Kinh Đô. Những chuyện này đều là Trúc Khải Hoàn trước đây về nhà nghe được từ chỗ cha mình. Con rể đã không muốn dựa vào cha ruột thì chúng ta cũng chẳng thèm dựa vào, đâu phải chỉ có mỗi một ông cha vô dụng đó đâu. Đường đường là một đấng nam nhi lại để cho một con nhóc danh tính kế, cuối cùng bị ép phải cưới về nhà. Chẳng ra làm sao cả, đáng đời lắm. Trước khi tái hôn đã bị vợ tôi tóm được đập cho một trận như tử. Đến ngày thứ 2 làm đám cưới suýt nữa thì không lết dậy nổi. Khi Bạch Nặc và Phương Mãnh ngồi bên cạnh, tò mò nhìn Trúc Khải Hoàn, cũng chẳng biết đồng chí Trúc già lại đang nghĩ đến chuyện gì, mà sao cứ hừ hừ vẻ tức giận thế nhỉ? Ba sao thế? Con không biết nữa. Nhưng lúc trước anh họ thứ Bảy có gọi điện nói với anh một câu, bảo là ba trong 10 mấy năm đó có lẽ là ở trong rừng sâu núi thẳm nào đó đến mức nghẹn phát ngốc rồi. Sau khi về cứ hở ra là lại thẫn thờ, chẳng biết là đang tính toán cái gì nữa. Tính tới tính lui rồi lại tự mình sinh ra hờn dỗi. Tức quá thì lại đi tìm đứa nào đen đủi để tẩn cho một trận. Lần trước về nhà, chỉ vì anh họ thứ 8 lúc vào cửa lại bước chân trái vào trước, mà bị ba lôi ra bãi tập của khu nhà công vụ, đánh cho một trận tơi bời hoa lá. Thế bác cái 4 không sót anh họ 8 à? Không đâu, anh Bảy bảo ba mình từ nhỏ đã là cục cưng trong nhà rồi. Mấy bác trai bác cái cũng đều chiều chuộng đứa em út này. Hơn nữa bác cái 4 cũng ngứa mắt anh 8 lâu rồi. Bác 4 thì công việc bận rộn không có thời gian dạy bảo, bác cái 4 thì đánh không lại anh 8, nên cứ luôn phải kìm nén một cục tức trong lòng. Hôm đó ba đánh xong rồi về, bác cái 4 còn đặc biệt chạy về khu nhà công vụ, nấu một bữa toàn món ba thích để thưởng công cho ba đấy. Nhà họ Trúc này thú vị thế sao? Đúng rồi, ba ơi. Con gái à, ba đây. Còn khoảng nửa tháng nữa là đến Tết rồi. Năm nay nhà mình ăn Tết thế nào à? Chú Văn và mọi người nói với con là năm nay họ đều phải ở lại trong nhà máy. Con Vượng Tài để ở nhà. Cũng được chú Năm đón tới một cái sân nhỏ gần nhà máy để ở rồi. Bảo tụi con không cần phải đặc biệt chạy về một chuyến làm gì, vì ở nhà vốn chẳng có ai cả. Trúc Khải Hoàn nghe vậy thì ánh mắt lập tức sáng bừng lên. Vốn dĩ còn lo con gái lúc Tết sẽ muốn về nhà cũ để đón năm mới cơ đấy. Không ngờ con gái ông không những không bỏ rơi ông dịp Tết, mà còn chủ động hỏi ý kiến ông nữa. Trúc Khải Hoàn sướng rơn cả người. Chà chà, ông bố vợ này vừa nãy lại nghĩ đến cái gì rồi? Mà sao trông sướng phát điên lên thế kia nhỉ? Con gái à, Tết ba phải ở lại đơn vị để đón năm mới cùng các chiến sĩ trong quân khu của mình. Ngày đó còn có một buổi liên hoan tập thể nữa. Ba là quân trưởng nên cũng phải lộ mặt một chút, rồi còn phải cùng các chiến sĩ ăn bữa sủi cảo nữa. Chuyện này thì con biết ạ. Trước đây mỗi khi Tết đến, ông nội Phương và chú Phương cũng không có nhà. Anh cả và anh Phương năm nào cũng sẽ đón bà nội Phương sang nhà mình, hoặc là sang nhà họ Chu để cùng đón Tết. Ông nội Phương lần nào cũng phải đến lúc bữa cơm tối sắp bắt đầu mới chịu về. Ba người chúng ta năm nay hay là thế này đi, con và Phương Mãnh sẽ cùng ba tham gia buổi liên hoan ở quân khu trước, cùng ăn bữa cơm tất niên với các chiến sĩ xong, sau đó sẽ lái xe về nhà ông bà nội. Ăn cơm xong con và Phương Mãnh sẽ sang nhà họ An và nhà họ Du. Dù sao khu nhà công vụ số 1 và khu nhà cơ quan cũng nằm sát nhau,
Đến lúc đó mượn xe đạp của anh Bảy. Hai đứa con đạp xe đi là được. Chỗ ở thì cũng không cần lo lắng đâu. Bên nhà họ An và nhà họ Du đều có phòng riêng cho con. Phương Mãnh thì cứ ở chung với anh họ An Vận là được. Phòng anh họ con lúc nào cũng có sẵn quần áo để anh ấy thay. Được, tất cả đều nghe theo con gái lớn của ba. Hôm nay muộn quá rồi, đợi ngày mai lên văn phòng, ba sẽ gọi điện báo cho bà nội con một tiếng. Bà nội và ông nội con chắc chắn sẽ vui mừng lắm đây. Nhà mình cũng có phòng của con đấy. Bà nội và bác cái cả của con đã chuẩn bị xong từ sớm rồi. Mãnh cũng có chỗ ở mà. Đừng có lo, nhưng nếu lúc đó muộn quá rồi, hai đứa nếu muốn ở lại nhà họ An hay nhà họ Du cũng được, ba đều nghe theo con hết. Vậy thì quyết định như thế đi ạ. Từ ngày mai con sẽ ra ngoài sắm sửa đồ Tết và quà Tết. Quà Tết mà con và Phương Mãnh cần chuẩn bị nhiều lắm. Bà nội Chu trước đó đã gọi điện dặn dò kỹ rồi. Bảo tụi con nhất định phải đi thăm hỏi đầy đủ một lượt. Năm ngoái không tiện, lại không có tiểu nặc ở kinh đô, nên đều không qua lại thăm hỏi được. Năm nay chắc là nhiều người cũng biết con và Phương Mãnh đã về rồi. Đầu óc con cũng đã bình phục. Nếu con không đi nữa thì hai nhà Ngụy và Chu sẽ thật là thất lễ quá. Không vấn đề gì, hai đứa cứ yên tâm mà sắp xếp. Cần ba giúp gì thì cứ trực tiếp nói với ba. Ba sẽ đưa thêm cho tụi con ít tiền và phiếu. Đồ Tết và quà Tết hai đứa cứ chuẩn bị cho đàng hoàng. Thời gian cũng hòm hòm rồi, đợi ba xuống đã. Thằng Mãnh, con lựa trái cây ra đi. Hai ba con mình sang nhà chính ủy và tham mưu trưởng một chuyến. Không cần đâu ba, bà ngoại và đại cữu mẫu của con mấy hôm trước đã gửi thêm cho hai đứa con khối tiền và phiếu rồi. Nhiều lắm luôn ạ. Nhị cữu mẫu và tam cữu mẫu cũng gửi tiền và phiếu qua rồi. Chắc là ngày mai sẽ tới nơi thôi. Anh cả và anh cả Bạch đã đưa hết phụ cấp tháng trước cho hai đứa con rồi. Còn mấy anh họ và chị họ cả nữa cũng gửi phiếu qua cho tụi con. Đều là họ nhờ người trong đơn vị đổi cho đấy ạ. Ba ơi, chẳng phải trước đây ba đã đưa hết tiền phụ cấp và tiền thưởng tích góp suốt mười mấy năm cho nữ rồi sao? Sao vẫn còn tiền thế à? Ba đừng có tùy tiện mang mấy món đồ cổ trong nhà ra ngoài đời lấy tiền đấy nhé. Con có ngốc không hả? Chẳng phải hôm kia quân khu mình vừa phát phụ cấp sao? Gì đây? Giờ trong tay con không có tiền à? Không có, con không thể nào có được. Mỗi lần con đi lĩnh phụ cấp xong thì số tiền đó cũng chẳng ở trong túi con quá một đêm đâu. Ngày hôm đó về là con đã để vào cái hộp đựng chuyên dụng trong phòng nữ rồi. Cái thằng nhóc này sao còn thật thà hơn cả mình năm xưa thế nhỉ? Hồi đó mình còn dám lén lút giấu lấy 1-2 hào đấy. Cũng không có tiêu xài bừa bãi đâu. Con đủ rồi thì mua quà nhỏ cho vợ thôi. Dĩ nhiên là thỉnh thoảng cũng có thể lén lút cùng mấy anh em chiến hữu làm vài ly rượu nhạt, nhưng thật sự chỉ là thỉnh thoảng thôi. Cái thằng này hay thật đấy, một xu cũng không giữ lại, nộp sạch sành xanh. Nó không có bạn bè gì sao? Có chứ à, nhưng tụi nó toàn là lũ độc thân cả. Một mình nó là cả họ được nhờ. Thế lúc đi ăn chung, thêm một người cần nuôi gia đình, nuôi vợ như con thì có sao đâu.